Xin chào anh chị và các bạn đã đến với đêm nghệ văn của Việt Nam Xây Sinh kết hợp với HFM. Ngay bây giờ thì chuyến xe của chúng ta sẽ di chuyển và chắc là chúng ta sẽ đi qua cái khu vực đông đúc này một tí, thì nhạc những câu chuyện sẽ được diễn ra để tiếp đón anh chị ạ. Trước câu hỏi bây giờ tháng mấy rồi hỡi em, thì có lẽ chúng ta đều dễ dàng trả lời rằng là bây giờ là tháng 12, mùa lễ hội cuối năm. Vui thì rất là vui, nhưng mà em nghĩ rằng là mọi người cũng và mệt. Vậy thì hãy để một tối thứ bảy ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng được thư giãn với nhau, và chúng ta sẽ cùng đồng hành với nhau trên một chuyến hành trình của Việt Nam Xây Sinh kết hợp cùng với Hà Nội FM có tên là đêm nghệ văn. Xin được chia sẻ thì cũng giờ này năm ngoái, tháng 12 năm ngoái, thì đêm nghệ văn đã được bắt đầu với mong muốn rằng là có thể đem đến một cái trải nghiệm mới cho anh chị và các bạn, khi mà chúng ta vẫn có thể được đi trên những con phố của Hà Nội, vẫn có thể nghe hát, nghe những câu thơ, và chúng ta sẽ cùng nhau trò chuyện. Đây có lẽ là một cái sân khấu di động duy nhất tại Hà Nội để mà chúng ta có những cái trải nghiệm rất là thú vị. Như là khi mà chúng ta nói về sự sôi động của Hà Nội thì một bên là quán karaoke và một bên là dân tổ pháo, thì đấy chính là tinh thần của Hà Nội. Hoặc là khi mà chúng ta đang nói về mùi hoa sữa thì chúng ta có thể cảm nhận được cả mùi hương hoa sữa nữa. Thì hy vọng rằng tất cả những thanh âm, tất cả những xáo trộn, tất cả những điều mà chúng ta cảm nhận được ở đây thì cũng chính là một phần sân khấu của đêm nghệ văn. Và khi đến với show này thì anh chị và các bạn đang không tham gia vào một chương trình biểu diễn nghệ thuật, hoặc là cũng đang không tham gia vào một tour du lịch, mà đúng hơn là chúng ta đang cùng nhau trò chuyện, đang cùng nhau nghe nhạc, đang cùng nhau hát để tất cả những điều gì đang diễn ra tại Hà Nội để chúng ta có được một trải nghiệm mới, một cảm nhận mới. Và chúng ta hãy tiếp cận với trải nghiệm ngày hôm nay theo góc độ là như thế. Bây giờ thì chúng ta đang nói về ngày show ngày hôm nay. Chủ đề của chúng ta đó chính là những mùa đông yêu dấu. Người ta hay nói rằng là chuyện của mùa đông là chuyện của những ngón tay đan, của những cái ôm nhau thật chặt, của những đôi nhân tình kề sát vai nhau mừng mùa thánh lễ. Và ngày hôm nay chuyện của mùa đông còn là chuyện của những người trên chiếc xe bus 2 tầng, nhưng chúng ta có thể mới gặp nhau thôi, nhưng chúng ta lại có chung một cách để khám phá Hà Nội về đêm. Đó chính là chọn trải nghiệm trong buổi tối ngày hôm nay. Trước khi đến với trải nghiệm ngày hôm nay thì em có một số lưu ý để chia sẻ với cả nhà. Đó chính là chúng ta sẽ hạn chế di chuyển hạ cầu thang trong khi xe đang di chuyển. Khi xe đang di chuyển như thế này thì cũng mọi người hạn chế đứng lên, chú ý cành cây và dây điện. Và nếu mọi người nhìn thấy cành cây và dây điện thì mọi người nhắc em với nha, bởi vì nó thật là đi show này là em cũng đụng cành cây khá rồi. Tiếp nữa là nếu mà chúng ta đi với trẻ em thì không để cho các em đứng lên trên ghế hoặc là vươn ra phía ngoài. Và một điều nữa đó chính là nếu bất cứ trong quá trình trải nghiệm mà chúng ta cần hỗ trợ thì hãy nhắn với cả các bạn nhân viên của nhà xe để chúng ta có thể có một buổi trải nghiệm tốt nhất. Ok, bây giờ thì chúng ta đang đi trên con phố Hai Bà Trưng, một con phố rất là nhộn nhịp, và có lẽ rằng là cứ đến những cái dịp cuối tuần chứ chẳng phải là dịp cuối năm như thế này đâu, thì đây luôn luôn là một con phố rất là bận rộn. Và nhưng khi chúng ta đang ở trong những ngày mùa đông thì cái cảm giác mà khi mọi người được trang hoàng phố xá đèn điện thì đâu đó cũng rộn lên cho chúng ta một cảm giác rất là vui. Khi mà với những mùa đông ở trong Hà Nội thì trong show này thì em sẽ luôn đặt ra những câu hỏi, và những câu hỏi thì có thể là anh chị và các bạn có thể cùng nhau trả lời, cùng nhau trò chuyện tương tác, nhưng cũng đôi khi là những câu hỏi để gợi lên thế thôi, và cho chúng ta sẽ có thêm được những suy nghĩ trong lòng. Đó chính là khi mùa đông đến, nhất là khi mùa đông đến với Hà Nội thì chúng ta đã có những trải nghiệm gì, những ký ức gì, những kỷ niệm gì, hoặc là những điều gì mà chúng ta sẽ nói với một người bạn phương xa. Thì bây giờ chúng ta hãy cùng đến với một ca khúc tiếp theo nữa, và thông qua ca khúc này chúng ta có thể nghe được nỗi lòng của một người đối với Hà Nội, đối với mùa đông của Hà Nội. Xin mời hãy cùng đến với ca khúc tiếp theo, Hà Nội mùa này có những cơn mưa.
Tây hay là bờ hồ Trúc Bạch thì chúng ta mới có thể cảm nhận được hết thế nào là một nỗi nhớ mùa đông. Và nếu mà ai lại đang nhớ tới bóng hình của một người nào đó mà không tiện nói ra thì chúng ta mới có thể cảm nhận được hết cái nỗi nhớ mùa đông được Bùi Thanh Tuấn và sau này được nhạc sĩ đã phổ lại trong ca khúc Hà Nội mùa này bằng những cơn mưa. Khi mà nghe ca khúc này thì ban đầu có rất nhiều người nói rằng là họ bị ám ảnh với hai chữ là Hà Nội mùa này vắng những cơn mưa. Thì vắng ở đây là vắng từ bao giờ? Vắng là một vắng hay là chậm vắng là chỉ vắng một cách tạm thời thôi, hay là sẽ biến mất không còn gì nữa? Thì cái chữ vắng khi mà trong một lần phỏng vấn ở trên báo Dân Trí thì kể cả nhà thơ hay kể cả người nhạc sĩ thì họ đều cảm thấy rằng cái chữ vắng đấy nó thực sự là một hoài niệm cũng trở đi trở lại trong cả bản thơ và cả nhạc. Trong khúc này và trong bài thơ này thì có một địa danh, một địa danh cổ của Hà Nội. Mọi người đoán đấy là địa danh nào không ạ? Anh có đoán được là địa danh nào? Đường Cổ Ngư. Đường Cổ Ngư đúng không? Theo anh đường Cổ Ngư là đường ở đâu? Là đường Thanh Niên. Đường Thanh Niên đúng không? Đúng thì đúng một đường. Đường Cổ Ngư chính là đường Thanh Niên, và lát nữa thì chúng ta cũng sẽ đi qua đường Thanh Niên. Thì thôi thì em sẽ kể trước nhé, rồi lát nữa mọi người đi qua đường Thanh Niên thì mọi người sẽ để ý. Đường Cổ Ngư thì là tên gọi trước của đường Thanh Niên đúng một nửa, bởi vì cái tên đúng của nó là đường Cố Ngư chứ không phải là Cổ Ngư. Tại sao gọi là Cố? Bởi vì ngày xưa Hồ Tây và Hồ Trúc Bạch là một và người dân ở làng Liên Hoa mà muốn đi xuống phía dưới là họ sẽ phải chèo thuyền, và cái việc mà chèo thuyền nó rất là mất công. Thế nên là dân làng ở các cái vùng này họ đã đắp một cái con đập bằng đất, nhưng mà hình dung là hai bên sóng nước cứ đắp lên rồi lại sụt xuống, đắp lên lại sụt xuống. Thế nên là người ta mới đắp tên cái con đập bằng đất đấy, đó chính là Cố, tức là cố bằng ngữ cho chắc. Và sau này thì người Pháp cũng như là chúng ta thấy cái chữ Cố Ngư nó khó đọc lắm, nên người ta đọc chạch ra thành Cổ Ngư. Và đường Cổ Ngư đến năm 1958 thì đã được Thanh Niên Hà Nội góp sức để có thể mở mang và khang trang thêm con đường này. Và kể từ đó thì con đường này đã được chính Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt đây là đường Thanh Niên. Và hai chữ Cổ Ngư thì thực sự cũng rất là đẹp và đã được đi vào trong thơ, trong nhạc của người Hà Nội để như thế. Bây giờ thì con đường này còn có một cái tên nữa, đó chính là đường tình yêu, với những ai yêu thích sự lãng mạn. Và có một nhà văn một nhà văn người Mỹ là Martin Gama, ông đã nói rằng là người ta khi đến với đường Thanh Niên có cảm nhận tình yêu của người Hà Nội được xuất hiện ở trên những chiếc yên xe và trong lòng của những con vịt. Đó là một cái nhìn nhận của người nước ngoài khi mà họ đi đến trên con đường Thanh Niên, họ thấy rằng đây là con đường quá đẹp và người ta hoàn toàn có thể nhìn thấy được tình yêu của người Hà Nội được thể hiện ở trên yên xe hoặc là trong lòng con vịt. Thế thì câu chuyện về đường Thanh Niên này thì còn có một yếu tố rất là thú vị cũng gắn với tình yêu, và ngày hôm nay thì em cũng rất là muốn được kể với anh chị và các bạn để lát nữa chúng ta đi qua đường Thanh Niên và chúng ta nhớ lại cái câu chuyện này, chúng ta sẽ thấy rằng là cách đây 100 năm thì điều gì đã được diễn ra xung quanh cái con đường Thanh Niên này. Thì cạnh đường Thanh Niên thì chúng ta biết là Hồ Tây với Hồ Trúc Bạch rồi. Thế nhưng Hồ Trúc Bạch thì có một câu chuyện như thế này, là cách đây chưa đầy 100 năm Hồ Trúc Bạch gắn với một phong trào. Mọi người có đoán là phong trào gì không ạ? Bây giờ em giải ba cái tên đây. Một là phong trào trẻ khỏe vui vẻ, hai là phong trào thanh niên yêu nước, và ba là phong trào tự tử hơn ngây. Mọi người đoán là phong trào gì? ABC, mọi người có thể nói vọng lên ạ. Mọi người có đoán là phong trào gì không ạ? Đây em hỏi là ai nói rằng là đường Hồ Trúc Bạch gắn với phong trào là trẻ khỏe vui vẻ, mà có thể giơ tay lên được không ạ? Không ai giơ. Ok. Bây giờ thì thế thì còn với câu chuyện với phong trào là thanh niên yêu nước ạ, mọi người cũng thấy lạnh hay sao? Ok. Thế em nói tiếp là phong trào tự tử thơ ngây đấy là đáp án C, mọi người có tin không ạ? Bởi vì Hồ Trúc Bạch ngày xưa chính là gắn với một cái phong trào ở Hà Nội là tự tử thơ ngây. Những người nam thanh nữ tú yêu nhau không được, đến với nhau được, họ sẽ ra Hồ Trúc Bạch để họ tự tử. Đấy chính là một câu chuyện về Hồ Trúc Bạch chưa đầy 100 năm. Bởi vì làm sao? Bởi vì trước đây có một cuốn tiểu thuyết của nhà văn Hoàng Ngọc Phách
tên là Tố Tâm, mô tả mối tình rất đẹp giữa một người nam thanh một người nữ tú nhưng không đến được với nhau, và chính cái bất mãn khi mà giữa một người nam một người nữ không đến được với nhau trong cái giai đoạn chuyển giao giữa các nền văn hóa Tây Tàu vân vân, thì họ đã cảm thấy rất là bức bách và gần như là rất là đồng cảm với hình ảnh của nam thanh nữ tú trong tiểu thuyết Tố Tâm của Hoàng Ngọc Phách. Thì họ đã chọn ra Hồ Trùng Bạch để có thể gieo mình xuống như là một cái sự phản đối với những áp bức, và như để thể hiện một cái ý muốn tự do trong yêu đương của những nam thanh nữ tú Hà Nội bấy giờ. Và cái phong trào này thì cũng đã được ghi nhận lại trên các tờ báo lúc đấy, và đã được từng được xuất hiện trong tiểu thuyết Số Đỏ của Vũ Trọng Phụng. Thì thế chúng ta mới thấy rằng là chúng ta cứ nghĩ rằng là chúng ta hiểu về Hà Nội, nhưng mà tại Hồ Trùng Bạch, một nơi mà chúng ta có thể nói rằng là chúng ta tìm thấy tình yêu trong lòng của những con vịt, thì cách đây 100 năm nó là một biểu hiện, là một nơi mà gắn với việc là chúng ta muốn tự do yêu đương và những kìm kẹp khi mà yêu đương. Và bây giờ thì mỗi lần là đi qua với đường Thanh Niên, một lát nữa chúng ta sẽ đi qua đường Thanh Niên liên quan đến thờ Huyền Trần Vũ, nhưng mà em nghĩ là em sẽ không kể câu chuyện đấy, bởi vì câu chuyện đấy chắc có lẽ là mỗi chúng ta đều đã biết. Mọi người có tin rằng là ngày xưa những vị nho sinh khi mà trở về với Thăng Long để đi kinh thì họ sẽ có một cái tục như thế này, là họ sẽ giải chiếu nằm ở trong sân đền Quán Thánh. Để làm gì anh chị và các bạn có biết không ạ? Để mong rằng là Huyền Thiên Trấn Vũ sẽ báo mộng và báo đề cho họ biết. Tức là chúng ta muốn biết trước đề ấy, họ ngày xưa là các sĩ tử là đã hay giải chiếu để ngồi và để mong rằng là Huyền Thiên Trần Vũ là sẽ báo mộng đề cho. Và cái câu chuyện này á, những cái câu chuyện mà những vị nho sinh nho sĩ mà đã được Huyền Thiên Trần Vũ báo đề cho mà biết ấy, thì đã được ghi thành một tập sách có tên là Trấn Vũ Ký Mộng. Tức là ghi lại những cái cơn mộng mà Huyền Thiên Trần Vũ đã báo đề cho nho sĩ và nho sinh ngày xưa đã biết. Thế nên là ngày xưa mà các cụ nhà mình, không phải là bây giờ mình mới biết là mong trước biết trước đề thi đâu, mà ngày xưa các cụ nhà mình là cũng mong muốn là được biết trước đề thi đó, và các cụ đã giải chiếu ở trong đấy, và để mong rằng là có thể mơ được cái đề bài ngày hôm sau nhà vua đưa ra là gì. Thì đấy là một cái câu chuyện về đền Quán Thánh, một trong 25 từ trấn là trấn phía Bắc của kinh thành Thăng Long. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi tiếp trên con đường nữa là đường Yên Phụ. Ngày xưa thì như đã nói thì ngày xưa thì đây là một con đường rất là nhỏ thôi, nó được gọi là con được bằng đất là đường Phố Ngựa. Bây giờ thì em đang thấy rằng là chúng ta hãy cùng nhau nói về tên của những con đường. Cho em hỏi rằng là ở đây á có một cạnh phố nhà thờ có một con phố rất là ngắn thôi. Mọi người đọc là Bảo Khánh hay Bào Khánh ạ? Ai đọc là Bảo Khánh ạ? Phố đấy tên là gì ạ? Bảo Khánh đúng không ạ? Dạ xin thưa, đây là cách đọc sai ạ. Bảo Khánh là cách đọc sai. Và theo đúng cái tên phố ở trên ở cái biển phố là Báo Khánh chứ không phải là Bảo Khánh. Bảo Khánh là cách đọc sai. Tại sao lại như thế? Có một câu chuyện, đó chính là ngày xưa ấy, thì đây chính là nơi đặt tháp Chuông Khánh của chùa Báo Thiên, hoặc là của tháp Đại Thắng Tư Thiên ngày xưa. Và vì thế mới có tên gọi là Báo Khánh, là nơi đặt chuông khánh, tháp khánh của chùa hoặc là tháp Đại Thắng Tư Thiên, nên mới gọi là Báo Khánh chứ không phải là Bảo Khánh. Nó chỉ là một dấu hỏi với cả một dấu sắc thôi, nhưng rõ ràng rằng là nó đã gợi ra được cả một cái câu chuyện về Hà Nội rồi. Hoặc là bây giờ em sẽ không, cái này chắc chắn không chạm được đâu. Bây giờ có thêm một cái tên phố này nữa rất là thú vị này. Mọi người hay ăn sữa chua hoa quả ở phố nào ạ? Có một phố cũng gần với khu trung tâm ạ. Tô Tịch ạ. Hàng Than ạ chị ạ. Phố Hàng Than chị ăn Tô Tịch chưa? Chưa à? Tô Tịch cũng ngon chị ạ. Ở trên đấy có nhà Hoa Béo. Mọi người gọi là Tô Tịch, anh gọi là Tô Tịch đúng không ạ? Không biết mọi người đọc là gì ạ? Là Tô Tịch đúng không ạ? Tô Tịch đúng không ạ? Dạ vâng, đây cũng là một cách đọc sai tiếp ạ.
Có rất nhiều những câu chuyện về Hà Nội chúng ta tưởng là như thế đấy, nhưng không phải thế. Không phải là Tô Tịch, mà tên thực ra ấy, có rất nhiều những nhà ở trên phố này cũng ghi địa chỉ là Tô Tịch. Có một giai đoạn thì biển phố của phố này ghi là Tô Tịch, nhưng tên đúng của phố này là Tố Tịch, chứ không phải là Tô Tịch. Câu chuyện này chắc là với những bạn là dẫn tour hoặc là làm du lịch thì các bạn cũng sẽ để biết vì lần này tại sao là Tố mà không phải là Tô. Ngày xưa theo Hoàng Đạo Quý thì ngày xưa đây là một khu vực rất là rộng rãi và người ta thì thường đến đây để người ta đi vệ sinh bệnh, tức là bây giờ mình hay nói là đi đáy bậy đó. Thì ngày xưa là một khu rộng rãi nên là người ta hay đáy bậy, thì có một cái ông này, ông đi sẽ bắt những cái người đáy bậy, đi vệ sinh bệnh thì em gọi là đi tiểu bệnh, thì ông sẽ bắt, và nếu mà bị ông này bắt thì ông này sẽ bị đưa lên trên quan, và nếu mà lên trên quan thì sẽ mất một quan tiền. Nhưng mà nếu mà không muốn bị giải trình lên trên quan á thì đưa lên cho ông này 3 hào. Thế nên là trong tên gốc hoặc là cái tên sơ khai ban đầu của phố Tố Tịch bây giờ ấy, có tên là ngõ Bắc Đái, hoặc có tên khác là ngõ Hào Khai đó. Và sau này thì chúng ta mới gọi là Tố Tịch, tức là tố giác, tố cáo, và nó liên quan đến việc tịch thu tiền của những người đi vệ sinh bệnh. Đó, thì đấy chỉ là một câu chuyện về phố giấu không có dấu hay là có dấu, nhưng nó là cả một câu chuyện gắn với lịch sử của thành phố này. Ngõ Bắc Đái, Hào Khai, và sau đó thì có một cái tên nó rất là mỹ miều là Tố Tịch. Có người thì giải thích rằng là đấy là chiếu trắng, không phải, phố này chưa bao giờ bằng chiếu và không nhất thiết là phải ngồi chiếu trắng. Chiếu của người Việt Nam là chiếu đỏ, nên là Tố Tịch nhiều bên chúng ta giải thích là ở ngày xưa đây là bàn chiếu, nhưng mà không phải. Đây là một câu chuyện mà em được đọc trong cuốn phố phường của Hoàng Đạo Quý. Thì còn thêm rất nhiều những câu chuyện khác nữa về phố phường của Hà Nội. Đây thì cũng là một con phố mà nói thật, đây là một con phố mà em đi làm hàng ngày, là phố đường Yên Phụ, và ở bên cạnh thì sẽ là một công trình gắn với năm 2010 mà chúng ta có một đường là đường gốm sứ ven sông. Bây giờ thì nói thật là con đường này thì chúng ta đi lại và chúng ta không để ý đến những tác phẩm nghệ thuật của con đường gốm sứ ven sông, nhưng tại thời điểm đó thì đây đã được UNESCO công nhận là một trong những con đường mà tính chất thẩm mỹ sáng tạo nhất của người Hà Nội. Và nói thật thì lại một lần nữa con đường này nó bị xuống cấp nhiều, cũng là bởi vì cái việc mà nó đã từng diễn ra ở phố Tố Tịch. Thì đây là một con đường đẹp, thực sự đây là một con đường đẹp, và nếu anh chị và các bạn để ý, chúng ta đi trên đường chúng ta không để ý, chúng ta đi thẳng hơn, nhưng mà chúng ta dừng cứ tắt đường, chúng ta để ý mỗi một đoạn đường, mỗi một đoạn của con phố này. Và một công trình này nó sẽ có một cái chủ đề, có những câu thơ ở trên đấy nữa, ví dụ như là trái đất huyễn hoặc là trái đất hỗn mang, rồi thì có chỗ thì mô tả các giai đoạn lịch sử. Thì đây thực sự là một tác phẩm nghệ thuật của Hà Nội nhân dịp kỷ niệm 1000 năm rời đô vào năm 2010, và đây là một trong những tác phẩm như thế. Bây giờ thì chuyến xe của chúng ta cũng sẽ lại đi về qua đường cổ Ngư nữa. Thì bây giờ thì em muốn trò chuyện thêm chủ đề ngày hôm nay là những buổi không yêu dấu. Vừa rồi thì cũng đã kể câu chuyện của mùa đông năm 1972 rồi. Thế thì bây giờ chúng ta hãy quay trở lại về thời hiện đại đi, là anh chị và các bạn có những trải nghiệm và có những thú vui nào trong mùa đông không ạ? Hôm nay ở đây thì chắc chắn là ok, cảm ơn các bạn. Ngày hôm nay thì chắc chắn chúng ta đều là những người Hà Nội. Có ai đây là du lịch, có ai đây là du lịch, đang là người du lịch. Ok, vậy là chúng ta đều là Hà Nội và chúng ta ở Hà Nội lớp 5 đúng không? Rồi quá. Ok. Wow. Ok, đây em quen. Có một lần em bị đập vào mặt ở một cành hoa sữa, nên thôi em thấy cái đập đấy nó khá là ngọt ngào. Có rất nhiều những thú vui mùa đông. Để nói về thú vui mùa đông thì nhà văn Văn Sơn đã nói rằng là phải cảm ơn ai đây? Trời đất, vũ trụ hay ông bà tổ tiên đã ban cho Hà Nội một năm có 4 mùa, và mùa đông thì là một ân điển. Để thấy rằng là người Hà Nội đối với mùa đông thì có lẽ rằng là chúng ta sẽ
sẽ cảm thấy rằng là như một người bạn lâu ngày không gặp lại. Nhưng với những ai đã từng phải rời xa Hà Nội trong cái khoảng thời gian biết rằng lúc này Hà Nội đang lạnh, thì mới thấy có một cái nỗi nhớ mùa đông đang ào lên trong lòng. Khi mùa đông đến, có rất nhiều những hoạt động của người dân trong thành phố mà em hay gọi tắt là thị dân á, thì sẽ được kích hoạt trở lại. Ví dụ như em sẽ kể ra 10 cái khoảnh khắc trong mùa đông mà em cảm thấy rất là thích. Cảm giác đầu tiên đó chính là ngày mai không phải đi làm, không phải chấm công. Đấy là cái cảm giác mà em nghĩ chắc chắn là tất cả chúng ta đều yêu thích. Không phải ai cũng được ngủ đến 10 giờ sáng. Nên là nhiều người là sẽ phải chấm công buổi sớm, sáng sớm. Và cái cảm giác ôi ngày mai là một ngày mùa đông rất lạnh, đài báo như thế nhưng tôi sẵn sàng được ngủ trong chăn đến 10 giờ, thì đấy đã là một niềm hạnh phúc cực kỳ lớn rồi. Cái khoảnh khắc thứ hai về mùa đông mà em cảm thấy rất là thích ấy, trước khi là ăn ngon thì chúng ta sờ vào cái thành bát nóng hoặc là cái cốc nóng, và chúng ta cảm nhận cái độ nóng nó được lan tỏa ra từ một bát phở hoặc là từ một ấm trà, thì đấy cũng là cái khoảnh khắc mà chúng ta đang tận hưởng sớm cái món ăn đó bằng một cái xúc chạm, nó khiến cho mình ấm trở lại. Đó, thì trước khi ăn một bát phở mùa đông thì em thường làm thêm một động tác, đó chính là ôm vào cái bầu của bạn, cái thành bát đó, để cảm nhận là cái hơi ấm được tỏa ra từ cái bát phở trước khi mà chúng ta được ăn. Thì đấy là một cái trải nghiệm thứ hai. Một cái trải nghiệm thứ ba đó chính là cái này thì với những người nào thích uống trà nóng hoặc là cà phê nóng hoặc uống thức nóng thì mọi người sẽ thấy, đó chính là khi mà chúng ta đang rất là lạnh, thì khi mà chúng ta ăn hoặc uống vào ấy, thì cái dòng nước nóng nó chảy qua cổ. Và thực sự cái điều này nó rất là thú vị. Nếu mà mọi người thích uống trà để nhâm nhi trà thì mọi người sẽ cảm thấy là cái dòng nước nóng nó qua cổ của nó để vọng lại được một cái dư âm rất là ngọt. Thì đấy là cái trải nghiệm thứ ba. Một cái trải nghiệm nữa, cái này thì đối ngược lại, là không biết ai ở đây là thích ăn kem vào mùa đông không, nhưng em có 2 người bạn, đây có một cô gái nữa là rất thích ăn kem vào mùa đông, mà đã ăn kem vào mùa đông là phải ăn 2-3 cây. Thế mới lạ, tức là họ không sợ lạnh và họ thích tận hưởng gia tăng thêm cái lạnh đấy nữa. Tức là ngoài lạnh trong lạnh, không biết là về tối lòng có lạnh không, nhưng mà cảm thấy rất thích được ở việc ăn kem vào mùa đông. Và kem vào mùa đông thì thường đấy chúng ta vừa đi qua là kem Hồ Tây hoặc là kem Tràng Tiền. Với người Hà Nội thì còn một địa chỉ kem nữa là kem Bodega, cũng ở trên phố Tràng Tiền nhưng mà có lẽ không nhiều người biết. Thì đó là trải nghiệm kem Tràng Tiền. Và thêm một cái nữa, đó chính là cái cảm giác mà khi chúng ta trời rất là lạnh nhưng mà chúng ta lại mặc quần áo đã rất ấm rồi, và chúng ta thách thức thời tiết. Ví dụ như ngày hôm nay biết là sẽ có một cái show ở trên xe bus 2 tầng, nhưng mà nếu mà chúng ta đã mặc rất là ấm rồi thì chúng ta rất là tận hưởng cái lạnh đó. Thì đấy là một vài những cái khoảnh khắc, những cái trải nghiệm trong mùa đông với người Hà Nội. Bây giờ thì chúng ta đang đi qua một trong những cái con đường rất là đẹp. Bây giờ thì 20:32, tiếc quá nếu mà xe hôm nay chúng ta khởi hành muộn hơn tầm nửa tiếng nữa thì chúng ta sẽ có thể xem được là lễ hạ cờ. Rất là thú vị khi mà vào đợt mùa thu, khi mà nói về những mùa thu của Hà Nội đã diễn ra tại Hà Nội, thì đúng là khi mà xe đi qua lúc hạ cờ, và nó tạo ra một cái trải nghiệm rất là thú vị khi mà chúng ta đang ngồi trên xe bus. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại với âm nhạc, và sẽ là một ca khúc cùng tên với chủ đề ngày hôm nay, đó chính là Những mùa đông yêu dấu. Và hy vọng rằng là khi nghe ca khúc này thì chúng ta cùng với trải nghiệm ngồi trên xe bus 2 tầng với cái lạnh như thế này, thì chúng ta sẽ thực sự được cảm nhận và hòa mình trọn vẹn vào với mùa đông. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục những câu chuyện về Hà Nội, những câu chuyện về phố phường Hà Nội. Anh chị và các bạn có tin không là nếu mà chúng ta chỉ cần biết tên của những phố hàng thôi thì chúng ta có thể hình dung được rằng mâm cơm của người Hà Nội cách đây 100 năm sẽ có những món gì. Bây giờ em sẽ kể là chúng ta vừa có nói về phố Tấu Tịch rồi này, nói về phố Báo Khánh rồi, Cố Ngự rồi.
Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng, em có một câu hỏi như này. Theo mọi người, nếu là một loại thực phẩm là thịt của người Hà Nội ngày xưa hay ăn nhiều nhất thì là thịt gì? Là thịt bò, thịt gà, thịt lợn, thịt heo hay là thịt gì? Thịt vịt. Đấy không? Chị tiếp thịt vịt đúng không chị? Thịt mà ngày xưa người Hà Nội ăn nhiều á, không phải là bò, bởi vì bò và trâu là sức kéo, không phải là heo, cũng không phải là thịt gà, mà đó chính là cá. Tại sao lại là cá? Em nói điều này thì mọi người cũng dễ hiểu. Bởi vì Hà Nội là một thành phố nhiều sông nhiều hồ. Hà Nội ngày xưa đã từng có phố hàng cá, đó chính là cạnh hàng đường. Và ngày xưa nó là một đoạn của sông Tô Lịch, sông Tô Lịch đúng rồi. Và ngày xưa thì đã có phố hàng cá. Hà Nội còn có cả làng cá nữa. Làng cá đấy ở đâu? Bây giờ chính là con phố Gia Ngư. Mà ngày xưa ở đây có hồ Thái Cực rất lớn. Có người ta xây một cái cây cầu bằng gỗ bắc qua hồ Thái Cực, nên bây giờ cái phố đấy gọi là phố cầu gỗ. Nó là như vậy. Ngày xưa ở đây là hồ Thái Cực, và ngày xưa có một làng cá ở đây chính là phố Gia Ngư. Bây giờ chính là phố Gia Ngư. Rồi thì khi mà chúng ta tìm hiểu thì chúng ta sẽ thấy rằng là người Hà Nội ngày xưa có chợ gạo, bây giờ chợ gạo vẫn còn. Ngày xưa cũng có cả phố hàng gạo nữa. Chợ gạo thì sẽ sát mé ở sông Hồng, bởi vì ngày xưa đây chính là bằng việc là vận chuyển đường sông thì đã được vận chuyển gạo đến tất cả mọi vùng. Cạnh phố hàng gạo thì sẽ có phố hàng mắm, hàng muối, là những cái vật dụng, những cái nguyên liệu rất là cơ bản trong món ăn hàng ngày. Thế thì chúng ta sẽ thắc mắc là chúng ta sẽ có phố hàng gà, không phải bán gà đâu nhá, là bán lông gà. Thế chúng ta sẽ có phố hàng thịt. Trong từ điển phố phường Hà Nội ngày xưa là có phố hàng thịt. Nhưng phố hàng thịt thì không phải ở trong khu vực trung tâm 36 phố phường, mà nó sẽ ở khu vực cuối, ở ngõ Bạch Mai, cái chỗ Hai Bà Trưng á. Bây giờ là bởi vì sao? Bởi vì ngày xưa giết mổ tập trung họ sẽ phải mang về đó, và họ không được phép để ở trong khu vực phố cổ. Chúng ta sẽ chỉ có ngõ hàng thịt thôi thì có. Rồi thì chúng ta sẽ có thêm rất nhiều những con phố khác nữa, mà nếu mà chỉ cần nhìn cái tên thôi là chúng ta còn có thể biết được mâm cơm của người Hà Nội ngày xưa. Chúng ta nếu mà có ra muốn vì cái sự ngày xưa là nó có có phố hàng bát này, bát thì lại chia ra là có bát đàn, bát sứ. Rồi thì nếu mà nhà nào mà muốn mua mâm thì có thể lên phố hàng Đồng, có phố hàng đũa cũng gần đó. Nên là cái việc đặt tên phố phường của người Hà Nội ngày xưa đó chính là việc mà hàng nào bán cái gì thì sẽ ra hàng đó. Và đấy nó thể hiện rằng là một cái nét sinh hoạt và cái nét mua bán của một người dân, gọi là dân kẻ chợ, tức là phát triển bằng việc là thương mại buôn bán. Nếu mà chúng ta so sánh là nếu mà Hà Nội có cái hình thức là các phố hàng tụ tập lại, những cửa hàng tụ tập lại với nhau thành các phố hàng và bán á, thì cái hình thức này nó sẽ giống với ở trong miền Nam, khu vực miền Nam. Anh chị và các bạn biết là cái mô hình gì không ạ? Nó chính là chợ Cái Răng. Cái răng tức là cái răng cái rửa, tức là người ta sẽ hiểu là cái răng là cái gì á, thì chợ Cái Răng ấy chính là việc là họ bán cái gì thì họ sẽ dùng một cái cây sào rất là cao, và họ sẽ treo cái mặt hàng của họ lên trên cái cây sào đó và họ đi. Thì khi mà đấy là vùng sông nước, và người ta khi nhìn một cái thuyền có một cái cây sào nó treo một cái đồ vật gì đó, thì người ta sẽ biết rằng là cái thuyền này nó bán cái đồ vật này, cái đồ dùng này. Và theo ngày xưa thì em tìm hiểu là các cái thuyền này họ cũng sẽ đi sát với nhau từng đợt. Ví dụ như là đồ ăn thì sẽ đi vào ngày thứ hai, hoặc là ví dụ như đồ gia dụng thì sẽ đi vào ngày thứ ba chẳng hạn. Đó thì cái mô hình ngày xưa khi mà chúng ta quây quần tập quán lại với nhau để mua bán và đã hình thành nên, thì với như là miền sông nước thì đã hình thành nên một cái nét văn hóa là chợ nổi, là chợ Cái Răng. Thì với người Hà Nội, cái tập quán mua bán đó đã hình thành nên 36 phố phường. Rất nhiều những con phố bây giờ thì đã không còn tên nữa. Bây giờ em sẽ kể tới một món ăn. Một món ăn này thì thấy rằng người Hà Nội vì ăn mà họ sẵn sàng đổi các tên phố. Người Hà Nội rất thích món ăn này, và đây là một món ăn mà em cũng cực kỳ thích trong mùa đông. Đó chính là chả cá. Chả cá sẽ là một món ăn mà đặc biệt mà em yêu thích. Và thông thường khi đi qua đây em sẽ giới thiệu đây chính là cái chất sôi động của Hà Nội. Em xin kể tiếp về câu chuyện là món chả cá nha. Ngày xưa ấy thì chưa có phố tên là phố chả cá như bây giờ, mà ngày xưa phố chả cá chính là phố Hàng Sơn. Nên bây giờ mọi người thấy có một tiệm chả cá là chả cá Hàng Sơn đấy ạ. Thì ngày xưa trên phố Hàng Sơn thì có một nhà,
họ bán món chả cá rất là ngon. Và trước cửa quán chả cá đấy thì đặt một bức tượng của ông Lã Vọng, nên người ta gọi là món chả cá Lã Vọng là vì thế, là vì cái nhà họ Đoàn này họ bán món chả cá rất là ngon. Và khi mà nhắc tới cái phố Hàng Sơn bấy giờ ấy, là người ta chỉ nhắc tới cái món chả cá thôi. Giống như kiểu bây giờ là có rất nhiều quán ăn, em tin rằng là cái quán đấy ngon nhưng mà ở trên phố nào thì không biết, nhưng chỉ biết là cái quán xôi ở đoạn đấy thôi. Tức là mình cứ đi đến đấy thì mình biết đấy là quán xôi ngon nhưng mình không để nhớ tên phố. Thì ngày xưa các cụ nhà mình cũng thế, là chỉ biết đến quán đấy là có quán chả cá. Thế cứ sau dần thì phố đấy đã rất nổi tiếng với món chả cá của nhà họ Đoàn. Và trước đấy thì có bày tượng ông Lã Vọng nên gọi là chả cá Lã Vọng. Và con phố Hàng Sơn ngày xưa thì đã được đổi thành tên là phố chả cá như bây giờ. Và phố chả cá ngày xưa thì cũng rất gần với cả phố Hàng Cá. Và đó chính là lý do vì sao cái món chả cá rồi phố Hàng Cá rồi phố Hàng Sơn nó có những câu chuyện gắn liền với nhau như thế. Bây giờ thì em lại có muốn cùng là nhắc tới một món ngon nữa của người Hà Nội mà cũng rất là đặc trưng. Đó chính là có một cái câu đố này là: con gì bé tỉ bé ti, thân đi dưới đất mình đi trên trời, mỗi năm mấy bận đi chơi, đi thì long đất lở trời mới yên. Mọi người biết đấy là con gì không ạ? Con gì bé tỉ bé ti, thân đi dưới đất mình đi trên trời, một năm mấy bận đi chơi, đi thời long đất lở trời mới yên. Xin thưa, đấy là con dươi. Và người Hà Nội mùa đông cũng rất thích ăn dươi. Điển hình như ông ngoại em là ông sẽ ốm một năm mấy bận và ông bảo là tao cần phải ăn dươi thì tao mới khỏe được. Thì đúng thật là như thế. Đúng thật là trong những trang viết của Băng Sơn hay là những trang viết của các nhà văn thời kỳ trước thì món hàng dươi là một món ăn rất là đặc biệt với người Hà Nội. Và những cái câu thơ để mô tả thấy rằng là con dươi nó rất là bé. Người Hà Nội thì ở vùng Hà Nội thì không thể có dươi, mà dươi của Hà Nội thường là những kẻ mang từ phía Nam, tức là vùng Nam Định hoặc là các cái vùng có sông nước thì họ sẽ mang dươi lên để bán ở Hà Nội. Và mỗi khi nhìn thấy có một gánh hàng dươi đi trên phố thì người Hà Nội đã rất tinh tế để kết hợp và làm ra rất nhiều những món ăn ngon, và trong đó có món chả dươi. Thì chả dươi này rồi chả cá là những món ăn ngon của người Hà Nội. Và thực ra thì mùa nào ăn cũng được, mùa nào ăn cũng sẽ thấy ngon, nhưng có lẽ chăng những món đấy sẽ ăn ngon hơn khi vào một ngày trời lạnh, vào một ngày mùa đông thì chúng ta sẽ cảm thấy ngon miệng hơn khi tận hưởng những món ăn đấy. Với cá nhân em thì sẽ còn thích rất nhiều những món ăn khác, ví dụ như là bánh đúc nóng, ví dụ như là xôi chè, hoặc là ví dụ như là ăn lẩu chẳng hạn. Bây giờ thì chúng ta có thể vào mùa đông chúng ta sẽ rủ bạn bè đi ăn xì sụp bên quanh một nồi lẩu. Thì đấy tất cả đều là những cái thú thưởng thức của người Hà Nội. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với một bài hát nữa. Thì không phải là về mùa đông, nhưng có lẽ là những ngày này là những dịp cuối năm, chúng ta đang rất bận rộn với công việc. Chúng ta đang ở đâu đó, chúng ta đang nhìn lại một năm sắp trôi qua rồi, chúng ta đã làm được gì, và chỉ còn ít ngày nữa thì chúng ta cũng sẽ sang năm mới. Cái nhịp tuần hoàn xuân hạ thu đông rồi sẽ lại là xuân. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với một ca khúc để thay đổi nhịp điệu ngày hôm nay. Đây thì là một cái show end cuối năm của giữa Hà Nội FM cùng với Việt Nam Sightseeing khi mà kết hợp để thực hiện Hà Thành đêm nghệ văn rồi. Hy vọng rằng là với ca khúc Năm Qua Đã Làm Gì sẽ như là một lời để chúng ta nhắc lại là vậy thì một năm đã qua rồi thì chúng ta đã làm được gì, và đấy sẽ lại là một niềm động lực rất là lớn để tiếp tục một năm tới. Hà Nội FM xin được chia sẻ thêm thì Hà Nội FM cùng với Việt Nam Sightseeing thì đã làm Hà Thành đêm nghệ văn đến lần này là lần thứ 5, với mong muốn đó chính là mang tới một cái trải nghiệm mới ở trên xe bus 2 tầng. Khi mà chúng ta đi quanh con phố của Hà Nội thì chúng ta hiểu thêm về những câu chuyện phố phường của người Hà Nội, và chúng ta sẽ nghe những ca khúc mà mỗi một mùa nào đó thì ekip chương trình sẽ chọn ra những bài hát phù hợp với mùa ấy, thì có thể thông qua đó giúp cho mọi người hiểu về Hà Nội hơn, giúp cho mọi người tận hưởng cái thời tiết mùa màng này nó khéo hơn, nó thích thú hơn. Và Hà Nội FM thì là một kênh podcast chuyên biệt về Hà Nội, và chúng em cũng sẽ rất là hy vọng rằng là có thể thông qua những sự kiện của mình có thể mang tới tình yêu Hà Nội, mang thơ, mang nhạc đến với anh chị và các bạn. Thêm một lần nữa thì chúng ta cũng đang di chuyển về với xuất phát chỉ một ít phút nữa thôi, và xin được thay mặt cho những người làm chương trình một lần nữa thì cảm ơn anh chị và các bạn đã lựa chọn Việt Nam Sightseeing để làm một điểm hẹn trong tối thứ 7 ngày hôm nay. Và chúng ta cũng sẽ
sẽ quay trở lại điểm xuất phát, và cùng với đó là một lời chúc cho anh chị và các bạn sẽ sang một năm mới thật là thành công, hạnh phúc và mạnh khỏe. Và cùng với đó sang năm mới rất nhiều những hy vọng mới, thì chúng ta hãy cùng nhìn lại được năm vừa qua và chúng ta hãy cùng biết ơn vì những điều mà chúng ta đã được thực nhận. Đó có thể là những người bạn, những người anh, người chị, những thành công nho nhỏ, hoặc đôi khi là kể cả những điều gì đó chưa trọn vẹn, thì chúng ta cũng hãy đối diện với nó bằng một lòng biết ơn. Bởi vì em hy vọng rằng và em tin rằng là với niềm biết ơn đó, chúng ta sẽ sang một năm mới thật là nhẹ nhàng và sẽ đầy hứng khởi. Và một lần nữa thì cảm ơn anh chị và các bạn đã đồng hành cùng với Việt Nam Sightseeing, và chúc anh chị và các bạn trước mắt là sẽ có những ngày lễ Giáng sinh thật là hạnh phúc bên